Vô vô đi chơi như chó vậy đó. Hay là lắc cái vô vô vòng vòng vậy đó. Là cái đồng hồ lắc cái con vô vô. Eating spaghetti. Ăn mì cái con vô vô. Over here you call it eating pho. Đây là, ở đây thì ở nước ngoài thì kêu cái thủ thuật đó gọi là ăn mì spaghetti, nhưng mà ở Việt Nam là ăn phở. And here in Vietnam, what is the most popular way to drive around? Ở Việt Nam thì cách mà lái chạy vòng vòng nhiều là gì? The motorcycle. Vroom. Đó, lái xe máy. Đây là kỹ thuật nào đó là kỹ thuật ở Việt Nam lái xe máy rồi ha. Đọc quá. Man on the flying trapeze. Man on the flying trapeze. Tức là đàn ông á mà trên cái xe trên dây đu á, chạy cái xe trên dây đu á, chạy xe trên cái dây á. The elevator. Thang máy. Thang máy á, được thang máy. The brain twister. Tức là cái kỹ thuật gọi là đảo dây. Rồi, ok. Let me see if I can do this one here. Okay. The UFO.